Vâng, em xin chào cô bác và anh chị nha. Ngày hôm nay thì em đang có mặt tại thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Vì hôm nay em có được giới thiệu đến cái lô đất này để quay cho các bác xem. Vừa giá nó vừa rẻ mà view nó lại rất là đẹp nha. Đất này là thuộc về thị trấn Nam Ban nên là em chạy qua đây để quay cho các bác xem và các bác có thể tham khảo nha. Vì cái giá ở đây, cái lô này ở đây là tổng cộng là có 4 lô nha. Mỗi lô đồng giá luôn, là đều rơi vào là 1,3 tỷ một lô. Đấy, view như thế này luôn. Mà đất là đất thuộc về thị trấn Nam Ban, thì huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng nha. Đấy, từ đây mà lên tới thành phố Đà Lạt thì nó rơi vào tầm 20 cây thôi. Còn vào tới trung tâm thì là 27 cây. Là tới Hồ Xuân Hương á là chỉ có 27 cây số, còn ra tới sân bay thì là 20 cây nhá. Thì mỗi lô ở đây là đều có cái diện tích là hơn 500 m², là có lẻ đấy các bác. Thì ngang 10 m, chạy sâu là hơn 50 m nha. Có lô là ngang 11 m và chạy sâu cũng là hơn 50 m. Đấy. Thì từ cái cọc này các bác này, bên này cũng là của chủ đất, nhưng mà cái diện tích nó lớn hơn, nó rơi vào tầm khoảng 4 đến 5 sào á. Còn lại là bên này đã được chủ đất người ta tách ra từng sổ, từng lô hết rồi. Mỗi lô là hơn 500 m² đó. Thì từ cái cọc này, đây, từ cái cọc này, đấy, trải dài qua đến cái hàng rào bên kia, chỗ cái cây bơ đấy, cây bơ là trong đất mình nhá. Và chảy dài xuống dưới này, chiều sâu của nó là hơn 50 m. Thì từ bên này qua tới bên kia là gồm có 4 lô, mỗi lô là ngang 10 m, có lô ngang 11 m và chạy sâu là hơn 50 m. Thì toàn bộ ở đây là quy hoạch thổ cư, chủ đất chưa lên thổ cư, nhưng mà chủ đất có bao thổ cư cho mình nhá. Đấy, bao ra sổ ra thổ cư, nói chung là mọi chi phí là chủ đất sẽ lo hết cho mình, mà giá chỉ có 1,3 tỷ thôi. Như khu vực ở dưới thị trấn này thì em có đi tham khảo hết những nơi rồi, nó rơi vào là 1,4 tỷ này. Rồi nói chung là nó không được thoáng như cái đất của mình đâu. Nhìn trước mặt những cái lô đấy á là toàn nhà san sát nhau thôi các bác. Đấy, thì được cái view như thế này, nó thoáng như thế này thì khá là khó kiếm. Thì dưới đó là cứ 1,4 tỷ, 1,5 tỷ cho đến 1,9 tỷ, 2 tỷ. Mà nó không được thoáng như cái đất này. Thì hôm nay là cái vị trí này là rất là tuyệt vời các bác. Đấy, khu vực trên đây thì cũng có một anh người Sài Gòn thuê những anh thợ lành nghề ở ngoài Bắc các bác, ngoài Hà Nội vào xây lên cái nhà như thế này. Đó. Thì các bác mua về có thể dựng nhà lên và mình nghỉ dưỡng thôi. Nữa là chủ đất sẽ lo hết thổ cư, mọi chi phí cho mình mà. Thì mình có một chút thương lượng nào đó thì cứ vào gặp chủ mình thương lượng nhá. Đang tiện đường dẫn khách các bác, nên là em ghé vào đây và em quay lên cho các bác xem. Đấy, đất là thuộc thị trấn Nam Ban nha, không có của xã nào hết. Đấy, thì nó thuộc về huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Xung quanh ở đây thì nó là rừng thông. Đó. Bên dưới chân thì nó là thuộc về thị trấn. Từ đây mà ra tới trung tâm tiện ích ngoài đó thì nó mất tầm khoảng 2,2 cây số. Đấy, đường này đường đi liên thông nha. Đường đi liên thông lên tới Dốc Lạnh, chỗ gần Mê Linh các bác, gần Mê Linh á. Còn khu vực ở đây thì cái đường này là toàn bộ là đi xuống dưới thị trấn đây. Ra tới chợ thì mất chỉ có, tức là cái đường này nó đâm thẳng ra chợ luôn. Đấy, ra chợ, ra đường DT725 để mà mình lên đèo Tà Lung rồi đi Đà Lạt này. Thì ra chợ luôn là 2,2 cây. Đấy, nhà san sát luôn. Xung quanh đó thì rừng thông các thứ là tuyệt vời, đồi núi. Mà ở trên này vị trí cao các bác nhá, rất là mát mẻ luôn. Đấy, cây cối nó còn có nhiều, mà cái vị trí cao thì thường có cái lượng gió nó thổi rất là mát. Đấy, còn ở dưới kia là nó giống như kiểu cái lòng chảo các bác. Đấy, giống như kiểu cái lòng chảo, nên là khí hậu không được tốt như trên cao này đâu. Đấy, thì các bác vào xem và cân nhắc cái đám này. Trong đất của mình thì
có một số cây bơ, còn lại là chủ đất đã trồng dâu nuôi tầm rất là tốt nha. Cái chất đất đỏ Ba Gian này rất là tốt này. Đó, đây, bơ nùng niểng luôn. Đấy, đường xá thì dễ dàng, ô tô vào tận nơi, xe gì cũng vào đây được nha. Có một cái bơ 034 này là tốt. Đây, cái đất của mình thì giáp với cái lưới này, bên này của người ta này. Đấy, còn bên của anh chị ở Sài Gòn đây mà thuê thợ từ Hà Nội vào để mà dựng cái nhà này lên này các bác. Đấy, biển số Đồng Nai nhá, 60. Nhà này rất là tuyệt vời. Đấy, sát vách là có người cùng vùng dưới đấy, vùng dưới lên trên vùng trên này. Đấy, chạy sâu của mình thì nô nào cũng hơn 50 mét hết nha. Nô nào cũng hơn 50 mét hết. Đây, bờ bút của nhà hàng xóm. Đấy, cái chất đất rất là đẹp nha. Canh tác rất là dễ dàng, trồng cây gì cũng tốt hết. Đứng ở cái vị trí cuối cùng ở đây cũng nhìn thấy view. Mà nữa là cái đất của mình không sợ bị khuất view. Vì ở phía dưới này nó không có đường. Nếu mà có đường thì người ta sẽ cất nhà lên. Nhưng mà đằng sau đất của mình thì nó lại không có đường. Nó chỉ là toàn là đất thôi, đất canh tác của những hộ dân xung quanh đây. Vì thế nên là không thể nào mà xây nhà chỗ này để mà làm ở nhà ở được. Đó, phía sau đây vẫn view, vẫn thoáng, vẫn tốt, rất tuyệt vời. Đất của mình thì giáp đây thôi. Đây, sẽ giáp cái bụi cỏ này. Có đóng cọc kìa các bác. Cọc đây. Đó, tức là cái vườn cà phê này của nhà người khác nha. Còn hất lên trên này của mình. Bên này thì rào rồi. Còn lại hết cái dải này là của mình. Các bác nào muốn mua nô nào thì chủ đất bán nô đấy. Đồng giá hết là 1,3 tỷ, có chút thương lượng. Đấy thì các bác hay tham khảo ở khu vực Đông Thanh này, thị trấn Nam Ban này, các vùng ở trong thị trấn này thì sẽ biết được cái giá cả nó như thế nào nhá. Đó. Và cái độ view nữa, view xung quanh. Cái đất của mình nó hướng lài các bác nhá, hướng lài từ trên đường hướng xuống, chứ nó không phải là thụp xuống. Chứ không phải là từ trên đường mà bước xuống thì cái đất nó rất là xấu. Nhưng mà cái đất của mình hướng lài rất là đẹp. Canh tác hay là đi lại nó rất là dễ dàng các bác. Đây, bờ này. Bờ này người ta cũng ghép này. Trên đồi cao nên là cái không khí nó tuyệt vời đó. Đấy. Thổ cư thì chủ đất sẽ bao lên cho mình 100 mét thổ cư nha. Còn các bác về có thể thương lượng không cần bao thổ cư cũng được. Thì mình có thổ cư thì mình có quy hoạch thổ cư mà. Thì các bác có thể lên sau cũng được. Nên cũng dễ thôi mà. Đó, thì ở đây là gồm 4 lô. Lô nào cũng 1,3 tỷ hết. Giá rất là phù hợp và rất là rẻ. Theo em được biết là khu vực thị trấn Nam Ban. Đấy. Thì các bác có thể xem xét và cân nhắc ở khu vực này nha. Hôm bữa em có quay ở cái khu vực ở dưới này này, là nó diện tích nó nhỏ hơn mà giá nó khá là cao á. Nó phải rơi vào tầm 1,5 tỷ đổ lên á. Thì hôm nay em mới bắt gặp được cái đám này. Thì chủ mới gửi cho em thì cái giá rất là tốt rồi, giá rất là rẻ rồi. Tức là cái này là chủ nhà vườn chứ không phải là chủ đầu tư nha. Tức là chủ là dân địa phương á, chứ không phải là dân hay mua đầu tư dự án này kia đâu. Tức là
tách ra cho con. Xong bắt đầu, tức là xong đâu đây ấy, đấy hết rồi. Sổ mới riêng biệt hết rồi. Bây giờ mình chỉ có công chứng thôi. Đấy, công chứng chuyển nhượng thôi. Đó, là sẵn luôn. Nếu mà các bác ưng. Nói chung đến xem thực tế thì các bác mới thấy được cái vị trí nó tốt và đẹp như thế nào. Đấy, đường điện các thứ là sẵn nhá. Đấy, còn đây là khu vực đường điện chiếu sáng ban đêm đầy đủ này. Đấy, còn đường điện dân sinh kéo hết vào đây. Rồi, các bác quan tâm thì liên hệ qua cho em nha. Đất đây là thuộc thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Đường xá dễ dàng, mặt đường bê tông nha, liên thông luôn. View rất là đẹp. Chất đất thì rất là tốt. Hướng đất lài đẹp, không sợ bị khuất view nếu các bác xây nhà ở. Đó, rồi em cảm ơn các bác đã dành thời gian theo dõi nha.